Đây là chiếc áo freelancer của mình. Đây là freelancer.com, áo freelancer. Mình là một người gọi là làm freelancer. Freelancer là một người làm tự do, có nghĩa là mình sẽ làm cái công việc nào mình cảm thấy tốt, cảm thấy sắp xếp được thời gian, cảm thấy mình nhận được cái tiền công bỏ ra xứng đáng với công sức của mình thì mình nhận về làm, lúc nào cũng được, ở đâu cũng được. Như vậy gọi là freelancer. Cái nơi mà mình nhận công việc về để làm chính là freelancer.com. Bây giờ mình sẽ nói sơ qua về cái website freelancer.com này. Freelancer.com là một cái trang web, nơi đó là người ta sẽ đăng công việc lên. Nó sẽ duy trì để những người thứ nhất như mình là những người làm việc, là mình sẽ lên đó mình lấy những cái dự án của bên thứ ba về. Đó, mình sẽ lấy những dự án đó về làm. Mình sẽ hoàn tất những dự án đó đúng cái yêu cầu của người ta đặt ra, đúng với tiến độ, có nghĩa là hoàn tất đúng deadline. Thì cái bên thứ ba đó người ta sẽ trả tiền cho mình thông qua trang web trung gian, đó chính là freelancer.com. Bây giờ mình sẽ chuyển qua phần thứ hai, đó là nói về cần những gì để làm việc online trên website freelancer.com. Thì chúng ta sẽ cần hai thứ. Thứ nhất là kiến thức, và thứ hai chính là thiết bị. Mình phải có cái kiến thức chuyên ngành. Đó, kiến thức chuyên ngành để dùng để làm việc. Thứ hai là tiếng Anh. Tiếng Anh là dùng để giao tiếp. Còn một số cái kỹ năng khác như kỹ năng quản lý thời gian, kỹ năng quản lý công việc, kỹ năng giao tiếp, kỹ năng nói chung là nó vòng vòng xung quanh những cái công việc bạn làm ấy. Thứ hai là thiết bị. Thiết bị thì mình cần có máy tính, điện thoại, và cái quan trọng nhất đó là internet. Đường trên internet phải mạnh để mình có thể liên lạc thường xuyên giữa mình với khách hàng, giữa mình với trang web freelancer.com. Đó, hai thứ đó không có thì không làm gì được hết. Phần thứ ba mình sẽ nói về là ai sẽ là người phù hợp nhất để làm việc trên website freelancer.com. Người phù hợp để làm freelancer là người có khoảng thời gian tự do, đó, không bị ràng buộc. Giống như giả sử mà bạn bị ràng buộc bởi một công ty nào đó, buổi ngày đi làm công ty, còn buổi đêm về làm freelancer, như vậy cũng không được. Vì người làm freelancer là phải cần có thời gian giữa cả ban ngày cả ban đêm. Đó, chứ không phải là chỉ có làm việc của ban đêm thôi. Vì đôi lúc ban ngày người ta cũng liên lạc với mình, khách hàng liên lạc với mình bận làm công ty mất thì làm sao? Không được. Đó, thành ra là nếu đã làm freelancer thì phải làm freelancer thôi, chứ không có làm công ty nào cả. Nếu làm công ty thì không thể làm freelancer được. Làm thì đôi lúc có thể nhận một vài dự án về làm đó, nhưng làm đó không có hiệu quả, cũng thể liên lạc thường xuyên với khách hàng được. Thành ra mình sẽ tạo ra một cái việc nhớ cho cái cộng đồng người Việt Nam của mình. Tổ như đã làm việc ở một công ty nào đó thì không nên làm freelancer. Hay tóm lại là người làm việc phù hợp nhất trên freelancer là những người tự do, là những người có kỹ năng, những người có tiếng Anh. Đó, bây giờ mình sẽ chuyển qua phần tiếp theo là mới bắt đầu làm freelancer thì cần những gì. Cái này cũng quan trọng lắm. Người mới bắt đầu là người chưa biết gì cả, chưa có cái gì trong tay cả, phải làm sao? Đó, đầu tiên là mình nói về cái thứ nhất này là chuẩn bị đồ nghề như máy tính và internet. Đó, cái thứ hai là chuẩn bị chất xám là tiếng Anh này, là cái kỹ năng kiến thức, có kinh nghiệm thì càng tốt. Đó, nói về tiếp theo là đăng ký một tài khoản. Đăng ký tài khoản này, nếu mà có đăng ký thì dùng cái link rẻ của mình đấy để nhận được 20 đô nữa. Mình cũng được 20 đô và được 20 đô. Đó. Tiếp theo là tìm dự án phù hợp theo của chuyên mục. Làm lập trình thì nhận dự án lập trình, làm dịch thuật thì nhận dự án dịch thuật. Có nghĩa là mình đừng có nhận lung tung, mình làm cái gì mình nhận cái đó, nó sẽ chuyên nghiệp hơn. Tiếp theo là bid để lấy dự án. Bid chỉ là đấu giá, mà đấu giá có nghĩa là mình phải đua với những người khác, mình phải cạnh tranh với những người khác để giống như là người tốt nhất sẽ được nhận dự án đó. Mình sẽ đưa ra những cái cam kết với khách hàng, đưa ra những cái mốc thời gian, những cái ngân sách. Đó, ngân sách của mình là phải phù hợp với ngân sách của họ. Rồi thời gian của mình cũng phải là gần tương đồng với thời gian của người ta. Người ta yêu cầu 5 ngày mình làm 7 ngày không được.
mình làm 3 ngày thì được, ok. Giả sử người ta yêu cầu dự án đó làm khoảng 100 đô và làm trong vòng 7 ngày xong, thì mình là có thể là đưa ra khoảng 90 đô, làm 5 ngày xong, ok. Có nghĩa là khi mình đấu giá mình phải đưa ra một cái mức giá phù hợp với một khoảng thời gian phù hợp để hoàn tất công việc đó thì người ta mới nhận mình được. Cho mình đưa ra cái mốc giá vào trên trời ấy, thời gian thì dài miên man luôn, thì ai nhận mình. Tiếp theo là mình đăng ký một tài khoản Skype để nói chuyện với khách hàng nếu có yêu cầu. Giống như giả sử là người ta yêu cầu mình trả qua internet thì thông thường là sử dụng cái ứng dụng Skype, skype.com, của đó tải phần mềm về rồi bắt đầu đăng ký tài khoản lên đó để nói chuyện với họ. Nếu mình có cái nick của họ thì mình có thể chat với họ trực tiếp luôn, giống như chat lên Yahoo lúc được ấy đó. Hoặc là chat qua Messenger, thì đây là một hình thức chat để làm việc, là mình chat qua Skype. Hoặc là có thể tải luôn cái phần mềm của freelancer về, nhưng phần mềm đó thì nó không có linh hoạt giống như phần mềm Skype. Thành ra tốt nhất là nên đăng ký một tài khoản Skype và sử dụng Skype. Sau khi kiếm được tiền ở trên nó, nhờ vào cái dự án mình đấu giá được, rồi nhờ vào người ta release cái tiền ra, thì mình sẽ có tiền trong tài khoản freelancer. Sau khi có tiền xong thì mình sẽ dùng tiền đó, tốt nhất là mình sẽ dùng tiền đó để mình đăng ký một cái gói tài khoản basic. Nếu mà có tài khoản basic đó là mình sẽ có thể là mình đăng ký bit được nhiều hơn trên các dự án. Giống như bình thường mình có thể đăng ký được 10 cái bit thôi, nhưng bây giờ nếu mà có tài khoản basic thì mình có thể bit được 50 cái một phát. Nếu 50 cái thì mình bit nhiều hơn thì khả năng mình trúng dự án nhiều hơn, là mình sẽ làm được nhiều hơn đó, sẽ có nhiều tiền hơn để tiêu, đúng không? Tiếp theo vấn đề xác minh tài khoản. Nếu mà làm xong nhận được tiền mà chưa xác minh tài khoản thì cũng không rút được tiền. Mình phải xác minh tài khoản để freelancer xác minh là mình là người thực, mình là người có thực, để người ta chuyển tiền qua tài khoản của mình đó. Mình không phải là người lừa đảo, không phải là dân lừa đảo lừa bịp. Nó xác minh mình để lúc mà mình làm việc ấy, có vấn đề gì nó có thể liên lạc trực tiếp với giả sử với cái công an địa phương của mình luôn. Nếu mình lừa đảo người ta không được. Thành ra tốt nhất là làm việc chuyên nghiệp, làm việc tận tâm và không lừa đảo. Lừa đảo là chết đó. Quá trình xác minh tài khoản thì trên freelancer nó sẽ yêu cầu những cái thông tin gì đó thì mình đưa vô, giống như chứng minh nhân dân chụp 2 mặt này, rồi có một cái tờ giấy mà ghi cái mã số của freelancer ấy. Sau đó mình cầm một cái tay là cái mã số freelancer, một tay là cái chứng minh nhân dân của mình. Sau đó mình chụp hình cái selfie có cái mặt của mình ở trong đó, có 3 cái đó đưa lên giống như thằng tù nhân đứng vậy, xong up lên trên website của nó. Rồi nó yêu cầu mình thêm một cái tờ giấy gọi là billing cái tờ hóa đơn ấy. Tờ hóa đơn có giá trị trong vòng 3 tháng trở lại, thì mình dùng cái tờ hóa đơn đó mình up lên luôn đó, chứng minh nhân dân, hóa đơn, thêm cái tờ giấy mà yêu cầu mình chụp hình đấy. 3 cái đó là mình sẽ verify được cái tài khoản của mình. Sau khi xác minh xong thì mình có thể rút tiền thoải mái thôi, tiền về trực tiếp với tài khoản ngân hàng của mình luôn, tại Việt Nam luôn, chứ không cần là phải thông qua cái PayPal hay là cái Payoneer gì đó. Thì có 2 cái đó cũng được, nhưng là mình không cần đâu, mình rút trực tiếp với tài khoản ngân hàng của mình luôn, như vậy cho nhanh, đỡ mất thời gian. Cái quả kia là tổ phí vòng mấy lần nữa cũng hay đó. Sau khi có tiền rồi thì mình sai thôi làm gì nữa. Còn một cái rất là quan trọng đó chính là cái profile của mình. Khi làm việc trên freelancer.com thì cần có một cái CV online hay là gọi là profile. Profile là nơi mình sẽ được người ta đánh giá. Nếu mình hoàn tất cái công việc tốt thì họ sẽ đánh giá tốt, mà nếu mình hoàn tất công việc xấu thì sẽ bị đánh giá xấu. Đánh giá xấu thì người sau người ta vô coi mình, như vậy là người ta không thuê mình đó. Tốt nhất làm sao đó để được đánh giá 5 sao và được comment là excellent, tuyệt vời ấy. Hoặc là comment sau đó nó nói mình là người làm việc tốt, làm việc hiệu quả trong đúng thời gian, đúng ngân sách của nó, chứ đừng để nó comment mình làm bậy bạ cũng được đó. Là cách xây dựng CV là mình phải nói chuyện với nó trong quá trình làm việc. Làm xong là mình sẽ nói chuyện với nó, mình nói là nhờ nó đăng một cái comment cho mình, comment tốt cho mình, vài bữa mình làm ngon hơn, làm tốt nhiều hơn, và chỉ review lại cho mình tốt thì người ta sẽ review tốt cho mình. Đó là một cái mẹo nhỏ để có những cái review tốt.